Hey, xưa bạn, chào các bạn lại với mình là Len và hôm nay sẽ chơi Skyward. Đấy, không phải Skyward. Ok, Hunger Game mình ghi lộn thành Skyward. Ok, ra này, đi vô này, cái từ tắt cái này. Fuck, lên vào cho tôi vào với no. Oh shit. Ok, mình tiếc ư? Không được ấy. Chút skin Agabi kìa. Ok, skin cũ mình nói giọng hơi nhỏ nha các bạn. Thì nên sẽ chơi một mình, không có với ai đó. Yeah. Ok, skip đi. Ok, nó quay trở lại mà nó chưa xong nữa. Sao vậy? Ok, đập được nó, bật với nồi lại. Ok, ok, nó lát luôn rồi. Sao chứ? Oh shit. Holy shit. Ok, holy shit. Không có rương. Holy shit. Ok, đậu xanh, cứu tao. Ok, chạy. Ok, mặt kia ngu vậy. Ok, ngon nha. Fuck, nó sẽ fuck mày lại nha. Cái gì? Golden Work? Cái gì? Ok, Work kim gỗ. Dùng cái này không? Bỏ cái gì trong? Ok, mình sẽ chơi luôn. Ôi rồi ơi anh ơi. Ok, đó rồi. Anh là một người rất là thân thiện. Lắc. Vì dây lắc rồi. Oh shit. Con nào không? Ok, đang bơi. Ok. Ồ, thấy cái đường rồi. Được rồi, cái đường nó đâu rồi? Mới thấy xong mà. Oh shit. Rồi. Ui hết, có gì hết. Ngon. Nó mũ rồi. Bập. Ok, mình sẽ lấy, không sẽ lấy. Các bập. Oh shit. Gì đâu? Không có gì hết. Ok. Đồ. Mình ơi. Bạn biết giờ là mấy giờ không? 1 giờ 15 phút rồi. Oh shit, mình ngủ
là từ 11 giờ. Thì mới dậy cái tiếng mình hơi xì đà chút. Với rương nào ông trời ơi, trời em đi anh ơi. Thần rương ơi. Thần rương ơi cho em cái rương. Fuck. Ôi rồi cái rương của em. Bập. Ok, ngon. Ngon. Ngon nha. Ok, bỏ này vô. Ok, giờ sẽ đi đánh tiếp. Thế nào? Bập. Ôi rồi ôi. Kinh nha. Không tưởng lắc. What the hell? Lắc. Ôi no. Lắc rồi. Ôi rồi. Thôi. Thôi rồi. Cửa chưa. Cửa chưa lắp map xong. Giờ chưa refill nữa. Bập bập. What the hell nào đấy ấy. Bập bập bập. Luôn mới refill xong. Bập. Có cái quần. Ngon chim. Full giáp rồi. Giờ cần có kim cương thôi. Giúp sắc rồi. Yeah. Yeah, awesome. Bập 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 bập. Còn mấy người chơi. Còn 2 người chơi thôi. Oh shit. Ok. Không biết thanh đó là giáp lên kiểu gì rồi. Oh shit. Thì nó giáp lên kiểu gì vậy? Oh shit. Ôi. Dương. Cái dương. Ôi. Tại sao rồi chứ? Sao lại không có kim cương? Kim cương. Fuck. Thôi. À, thấy thanh niên đó rồi. Ôi rồi ôi, nó tút dưới đây lần à. Ok. Cho thanh niên đó bay vào các bụi luôn. Cho về tuổi cha mẹ luôn à. Cho về với ông bà luôn à. Thôi rồi. Sao mà lên đây? Fuck. Các bạn biết mình ngu quá cua mà. Fuck. Còn phút. Ôi shit. Nó mất gió thì nó rồi. Ôi, à đây, đừng lên. Hy vọng mình tìm được thanh niên đó. Thanh niên ơi. Thanh niên đâu rồi? Ủa thanh niên đâu? Ôi. Ơi nghe gì không? What the hell, thanh niên đâu rồi? Nó làm gì vậy? Fuck. Nó làm gì vậy? Thanh niên đâu rồi? Ok. Chuẩn bị. Nhìn đâu rồi?
đi chết. Ui, nó liên giáp, lên nháp, lên nháp, lên nháp. Baby. Yes. Ok. Ok, cảm ơn các bạn xem video này. Thì các bạn hay các bạn nhớ ấn like và subscribe mình nhé. Đó là động lực lớn để mình làm thêm video mới. Bye bye.